नींद गई तेरे पीछे दिल दा करार गया हाय तेरे पीछे अखियां दी नींद गई तेरे पीछे दिल दा करार गया तेरे पीछे अखियां दी नींद गई तेरे पीछे दिल दा करार गया सानू ते पता नहीं रब की हो गया सानू ते पता नहीं रब की हो गया आखदे
ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਤੋਂ ਬੇਗਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਏ ਦਿਲ ਸਾਡਾ ਸਦਾ ਬਾਜ਼ੀ ਰਿਹਾ ਜਿੱਤਦਾ ਦਿਲ ਸਾਡਾ ਸਦਾ ਬਾਜ਼ੀ ਰਿਹਾ ਜਿੱਤਦਾ ਮਰ ਤੇਰੇ ਅੱਗੇ ਅੱਜ ਹਾਰ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਗਈ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਦਿਲ ਦਾ ਕਰਾਰ ਗਿਆ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਨੀਂਦ ਗਈ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਦਿਲ ਦਾ ਕਰਾਰ ਗਿਆ
thưa toàn thể các cụ, các ông, các bà, cô bác, anh chị và các bạn trẻ trân trọng quý mến. Tôi có đại diện của hai bên gia đình, cô dâu và chú rể, xin chân thành cảm ơn đến Tấn Ngọc và Ngọc của quý khách đã có chút thời gian về dự hôn lễ của đôi bạn trẻ. Tình yêu của họ đã đến lúc đơm hoa kết trái, lên vợ lên chồng. Giây phút tình yêu của cô dâu và chú rể, niềm mong đợi bao ngày của hai bên gia đình đã đến. Một đoạn đường, đoàn đại biểu, hai họ, hai gia đình đã đưa cô dâu và chú rể về đến lúc trường hạnh phúc. Nhạc chào mừng đã bắt đầu tưng bừng rộn rã. Lễ thành hôn giờ đã bắt đầu, cùng chung với chú rể cô dâu với kẻ vai sát bên nhau thật là tuyệt vời. Hội hôn thì tràn ngập tiếng cười, vui sao tiếng nhạc rạng ngời sắc hoa. Hôm nay hai họ chúng ta từ những cái mối thông gia mật lòng, vui vị của cậu trẻ chung từ nay đến nghĩa vợ chồng trăm năm. Với sự đồng ý của hai gia đình cũng như được sự đồng tình của chính quyền địa phương nơi cô dâu và chú rể sinh ra, tôi xin trân trọng tuyên bố ngày vui, ngày cưới, ngày phúc nhất của chú rể. Hiện các duyên cùng cô dâu Xuyến sẽ biết là chính thức bắt chung sức chung tay muốn cho hai bạn mừng ngày thành hôn, đẩy được yêu em hơn muôn ngàn hoa lá, như đại dương sóng cả mênh mông, như sóng chảy đến bờ vô tận, như dòng sông chảy không bao giờ tiếc mỏi, suốt trần này sẽ đầy bãi phù sa, tình yêu thương cũng như dòng sông ấy, cặp thắt hành cũng một tiếng hát ca. Em yêu ơi, ước gì anh có được những lời ca ngôn ngữ của bầu trời, anh sẽ biết tên em bằng tiếng chớp sáng ngời, bằng tiếng sấm các lời, mãi mãi nhớ tên em. Anh nói tặng em lời thật nhiều, để cho em hiểu hết chữ yêu, cho lời thân nhẹ bay theo gió, cho lòng tha thiết những kỳ yêu. Anh nói tặng em lời thật nhiều, để cho em hiểu hết tình yêu, và những gì hơn tất cả, đó chính là sức mạnh của tình yêu. Và trong ngôn ngữ của tình yêu thì không thể thiếu đi những lời ca tiếng hát. Tất cả các bạn trai, các bạn gái chúng ta tụ họp vào đêm nay đều là chủ nhân của những lá thiệp mời, và là bạn của chú rể và cô dâu. Vậy chúng ta hãy cất cao lên, cất cao lên những lời ca tiếng hát để chúc phúc cho đôi đường được trăm năm hạnh phúc. Và để bắt đầu cho chương trình văn hóa văn nghệ, chúc phúc cho cô dâu và chú rể trong buổi chiều hôm nay, chúng ta xin gửi tới toàn thể quý cô và các bác anh chị và các bạn trẻ một ca khúc rất quen thuộc của ba tên Không Gì Có Thể Thay Thế Em. Vâng, xin mời các bác anh chị và các bạn trẻ cùng lắng nghe.
Thank you.